long time no see. Actually, I should say long time no talk because later I will speak to you, teach you Vietnamese language. However, it's not a face-to-face lesson as usual. Instead, you will have a really cool and animated lesson video, so stay in touch because you even like it more than me, I think. Today we will learn a very easy and amazing word, a powerful word. The word today is so let's get started. First, được shares the same meaning with the word có thể or thể. Tôi nói được tiếng Việt. Tôi nói được tiếng Việt. Tôi không nói được tiếng Việt. Tôi không nói được tiếng Việt. Second, được means không sao. To say it's okay to do something. Is it okay to eat this apple? Quả táo này ăn được chứ? Ăn quả táo này không sao chứ? The third meaning of được is quite similar with the second one. In this case, được means cho phép. Tôi chụp bạn được không? Bạn cho phép tôi chụp bạn được không? However, in negative sentence, you need to consider the position of the main verb. Otherwise, it will change the meaning of the whole sentence. Like, if you are super drunk, you không được lái xe. You are not allowed to drive. But if you're just scared of driving, you haven't driven before, it makes sense if you say không lái được. I have no ability of driving. Another example is when you want to say you are off from school or workplace, you can say được nghỉ. Được nghỉ. But if the reason is unusual like the COVID-19 or unpleasant like you got fired from your boss, in those cases, you will say bị nghỉ or phải nghỉ instead. And finally, được is used like passive voice in English. Tôi được mời đến bữa tiệc. I'm invited to a party. Tôi được mời đến đám cưới. I'm invited to the wedding. Rất vui được gặp chị. Rất vui được gặp chị. Tôi cũng rất vui được biết chị. Tôi cũng rất vui được biết chị. Rất mong được chị giúp đỡ. Rất mong được chị giúp đỡ.